Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi gia nhập tổ chức thì Lâm Thất Dạ đã được huấn luyện một cách bài bản về các kỹ năng mà người gác đêm cần có. Sau một ngày dài mệt mỏi, cậu ấy rốt cuộc cũng được về nhà và chìm vào giấc ngủ. Sáng sớm hôm sau, Thất Dạ đến căn cứ như thường lệ thì nhận được tin trường trung học Thượng Nam Thành xuất hiện quái vật thần thoại, người báo án chính là bạn học Lý Nghị Phi của cậu. Anh bạn kia kể lại toàn bộ quá trình mình nhìn thấy cô giáo biến thành rắn yêu, sau đó ăn thịt thầy chủ nhiệm. Đang nói là lát sau, con rắn nhả ra một quả trứng và thầy chủ nhiệm phá vỡ lớp vỏ, chui ra với thần sắc kỳ lạ. Nghe vậy, sau một hồi thảo luận thì Thất Dạ đã cùng đồng đội đi đến trường học để điều tra. Bọn họ chia ra hai nhóm, một nhóm do Hồng Anh, Tư Tiểu Nam và Thất Dạ cải trang thành học sinh trung học để điều tra xem đã có bao nhiêu người bị hại rồi, và nhóm còn lại sẽ âm thầm đi tìm kiếm bản thể của quái vật. Cả đám rất nhanh chia nhau ra hành động. Năng lực của Lâm Thất Dạ khá quan trọng trong nhiệm vụ lần này bởi cậu có thể nhìn ra người bị biến dị. Vừa mới đi một vòng tầng 1, nam chính đã nhìn ra tới 6 học sinh khả nghi. Nếu đám sinh vật thần thoại này động thủ, e rằng tất cả học sinh này sẽ không phải đối thủ của chúng. Cùng lúc đó thì Hồng Anh và Tiểu Nam đã đột nhập được vào phòng của chủ nhiệm để điều tra. Cô nàng chợt phát hiện một mùi hương kỳ lạ dưới viên gạch sàn nhà. Sau khi nhấc lên thì kinh hãi phát hiện đó là một bộ da người. Trở lại với Thất Dạ, nam chính tiến vào lớp học của mình bởi người báo án là anh bạn Lý Nghị Phi nói sẽ giúp tổ chức tìm ra hung thủ, chỉ cần cho cậu ta cơ hội gia nhập là được. Trong lớp học, Lâm Thất Dạ phát hiện một bạn học nữ đáng ngờ. Anh chàng vội gửi cho Lý Nghị Phi một mẩu giấy nói rằng mình cần tập trung tất cả học sinh trong trường lại để phân biệt rõ những ai đã trở thành nạn nhân của sinh vật thần thoại. Rất may, Lý Nghị Phi nhắc nhở hắn lát nữa sẽ đến giờ chào cờ nên không cần lo lắng. Rất nhanh sau tiết học không mấy hứng thú thì các bạn học đều tập trung di chuyển xuống sân trường. Khoảnh khắc này đây, Lâm Thất Dạ đã phát hiện rất nhiều người bị biến dị, hầu hết bọn họ đều là nữ sinh. Nhận được thông tin này qua tai nghe thì Hồng Anh cũng mau chóng đến ký túc xá nữ điều tra. Còn Lâm Thất Dạ lúc này đã tự nhận mình là người cầm cờ mới rồi cuộn mất cờ khỏi tay một nam sinh, khiến anh ta ngơ ngác không hiểu gì hết. Ngay sau đó, nam chính của chúng ta đi đến chỗ treo cờ, đồng thời cảm nhận được vô số khí tức của các nạn nhân. Thất Dạ vội thông báo cho tay bắn tỉa chuẩn bị hành động. Người này lập tức đưa ra hai phương án. Một là để Lãnh Hiên triển khai vô giới không vực. Hai là để Lý Nghị Phi cùng nam chính dồn tất cả vào một tòa biệt lập để giải quyết. Lâm Thất Dạ chỉ gật đầu, sau đó tiếp tục công việc treo cờ. Tuy nhiên, đến khi trò treo cờ kết thúc, các nữ sinh đã di chuyển về ký túc xá rồi mà hai người Hồng Anh vẫn chưa ra khỏi đó. Chính vì vậy, họ đã bị một đám nữ sinh chặn đường. Nương theo đó, một cô nàng áp sát mặt Hồng Anh lên tiếng: "Sao tôi chưa thấy ký túc xá có ai xinh đẹp như cậu nhỉ, đẹp đến nỗi muốn một lần nuốt trọn." Lời vừa dứt thì nữ sinh kia cũng biến thành yêu quái tấn công Hồng Anh. Cũng may, thân thủ của cô nàng nhanh nhạy, nếu không e rằng đã trở thành nạn nhân mất rồi. Nhưng mà tránh được vỏ dưa lại gặp vỏ dừa. Lúc này đây, vô số nữ sinh bị biến dị lập tức bao vây Hồng Anh và Tư Tiểu Nam, khiến hai người cảm thấy phiền phức vô cùng. Ngay sau đó, một cuộc chiến đã liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt đã có một vụ nổ bạo phát ở ký túc xá, khiến tất cả mọi người trở nên náo loạn. Cùng lúc ấy, bên phía Thất Dạ cũng đã xác định được một nữ nhân là yêu quái, cho nên cậu đã hẹn cô nàng hết giờ học gặp nhau ở nhà gửi xe. Tuy nhiên, bên phía Lãnh Hiên, khi mở ra vô giới không vực thì lại phát sinh sự cố. Toàn bộ không gian quanh trường học bỗng chốc biến thành màu xanh, làm cho ai nấy đều không biết chuyện gì đã xảy ra. Ở một góc cầu thang, Lâm Thất Dạ nhờ Lý Nghị Phi giữ chân đám nữ sinh để bình qua chỗ Hồng Anh ứng cứu. Lúc này, tình thế đã vô cùng hỗn loạn. Nếu sinh vật thần thoại không biến dạng thì mọi người rất khó có thể phân biệt được. Mà Lâm Thất Dạ lại có con mắt nhìn thấu vạn vật nên trách nhiệm của anh chàng lại càng lớn. Trên đường đi, nam chính tiện tay trừ khử vô số yêu quái. Khi đuổi đến chỗ Hồng Anh thì phát hiện cô nàng đang bị một giáo viên cầm tay kéo đi nơi khác. Cũng may, Thất Dạ đến kịp ra tay với cô giáo kia, làm ả ta hiện nguyên hình khiến Hồng Anh giật mình sợ hãi. Chưa kịp nghỉ tay thì ba người lại phát hiện bóng dáng một sinh vật thần thoại chạy lên phía sân thượng, cho nên bọn họ mau chóng đuổi theo. Không ngờ rằng con yêu quái bất ngờ biến dạng, cùng với đó là ba người Thất Dạ cảm thấy một tầng uy áp đè nén khiến họ vô cùng khó chịu. Không dừng lại ở đó, âm thanh quái dị bỗng chốc vang lên. Thì ra, đó là tiếng gọi bầy đàn. Thanh âm này làm cho toàn bộ người bị biến dị nổi dậy phát động tấn công những người xung quanh. Đến đây thì cũng hết tập 5 Trảm Thần 3D. Liệu rằng người gác đêm sẽ phải đối mặt với tình hình này như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.